mọi người. Hôm nay mình sẽ giới thiệu về những người chơi slime nha. Ok, đây là cục slime mà mình đã mới mua ở trong trường của mình, 7.000 một hũ. Thì mình mua tuyết ở trỏng thì chỉ có 5.000 một hũ nhỏ như thế này thôi, nhưng mà nó có miếng mà mình làm được nguyên bịch bự như thế này nè mọi người. Nhưng mà bịch bự đó còn thêm ra được đấy, cho nên mình đã thử mua một cái slime này. Slime này là làm shop nha. Rồi bây giờ không nói nhiều nữa thì mình sẽ nói về cái phần mà những kiểu người chơi slime. Thì chúng ta gồm có mấy người thì mình quên rồi. Mấy người thì mọi người đếm giùm mình nha. Mình cũng sẽ đếm phụ các bạn, mọi người nhé. Bớt kêu rất là đã tay luôn. Rồi, đợi mình một xíu nha. Dạ. Rồi, kiểu người thứ nhất chơi slime chọt bằng một tay. Đây à. Còn kiểu người, chúng ta sẽ cùng qua kiểu người thứ hai nha. Kiểu người thứ hai đó chính là kiểu người mà cứ chơi làm cứ bóp hoài á mọi người. Bắt đầu thôi. Và tiếp theo là kiểu người thứ ba. Và kiểu người thứ ba đó chính là kiểu người cứ kéo này như này mọi người. Ok, bắt đầu thôi. Let's go. Và kiểu người thứ tư đó chính là kiểu người chơi bị lệch cái video, lệch máy quay. Đợi mình một xíu nha, tại vì mình quay một mình cho nên mình mới. Đây, bắt đầu thôi. Lệch máy quay rồi. Còn kiểu người thứ 5 đó chính là kiểu người chơi slime hôi mà đã nói là thơm. Hello, chào bạn, mình có một cục slime rất là thơm này. Đợi mình đi hóa trang. Vậy hả? Mình cũng không biết nữa. Hay là bạn chơi thử cho mình coi đi. Thôi được rồi, mình sẽ chơi thử cho bạn coi nha. Mình ngửi thử cho bạn coi luôn nè. Thơm lắm luôn á. Thơm gì đó. Thơm lắm. Thơm quá. Mọi người, nói thật sự là nó rất hôi. Và kiểu người thứ 6 đó chính là máy quay bị rung lắc. Bắt đầu thôi.
Và kiểu người thứ 7 đó chính là chơi slam tức giận. Cái gì cũng trút lên đầu slam hết. Xin lỗi mọi người, bởi vì cái máy của mình nó bị mình chạm nhiều quá cho nên nó bị rớt đi. Mình bắt đầu lại nhé. Và người tiếp theo là loại người thứ 8. Chơi Sam không dẻo mà cứ nói là dẻo. Sam của tôi dẻo hay chưa? Dẻo quá. Đợi mình cái nha, mình sẽ gom những cái mút này vô cái nha. Rồi, ok. Và loại người thứ 9 đó chính là loại người để mình suy nghĩ lại coi cho mình quên nè. Loại người chơi slam sao quên rồi mọi người ơi. Đợi mình cái nha. Mình cũng quên mất tiêu rồi. À đúng rồi, đó chính là tiểu thư chơi slam. Bắt đầu nhá, rồi mình đi lấy đồ. Mình tới rồi đấy. Em này, chạm thử vào cục lam của tao đi. Rất là dẻo này. Nhưng mùi nước yến lắm. Rất là dẻo này. Chấm thử đi. Để mình chấm lên lại. Bắt buộc là tao phải chăm thử. Bận lắm. Là mọi người xin lỗi phần này vì mình không có dám nhỏ nha, vì đây là Oscar của mẹ mình, mẹ và ba mình, cho nên mình xin lỗi đó. Rồi mình sẽ tiếp tục nhé. Khoan, tôi chưa nhỏ Oscar. Thì mọi người bỏ qua dùm cái phần mà tiểu thư này nha. Mình sẽ làm lại cái tiểu thư. Bắt buộc là tôi phải đụng nó hả? Đúng rồi, mày bắt buộc phải chạm vào. Đợi tao một xíu nha. Hoàn thành nhiệm vụ. Và người thứ 10 là loại người cuối cùng, đầu bếp chiến hiệu.
Ôi, vậy là mình đã làm xong hết những loại người rồi đấy. Thì mình nhớ lúc trước mình cũng có làm một vài loại người, 6-7 loại người gì đó. Mà 6-7 loại người mà mình quên mấy loại người rồi. Cho nên mình làm thêm cái này cũng hơi giống cái kia nhưng mà có mấy cái khác nha. Bye bye và hẹn gặp lại mọi người vào những video sau. Khoan để mình tìm cái hộp bỏ vô. Và mai mốt mình, nếu đây là chai dầu thơm nhỏ mà chị Hai mình bán chỉ có 5 hoặc 10 ngàn thôi, hình như 10 ngàn đấy. Chị Hai mình có bán son nữa nhưng mà không nói nhiều về chị Hai mình nữa. Và cũng gần giống mọi người, hãy nhớ subscribe và like của mình nha. Đừng quên chia sẻ với bạn bè và bấm nút đăng ký nữa nha. Bye bye.